Tiên đế băng hà, nhưng chưa hề nói rõ ngôi vị truyền cho ai. Ngôi cửu ngũ chí tôn này rốt cuộc là ngai vàng là của ta. Phụ hoàng lúc sinh thời thương ta nhất. Hoàng vị là của ta. Ta vì quốc gia Nam Chinh Bắc Chiến, lập nên công lao hãn mã. Ngôi vua rõ ràng là của ta. Ta lớn tuổi nhất. Trưởng ống hữu tự, hiểu chưa? Tất cả câm miệng cho ta. Ngôi vị là của ta. Tô Thần, ngươi tên phế vật này cũng muốn tranh đoạt hoàng vị sao? Thực lực không có, thế lực cũng chẳng có cái đét gì. Chỉ bằng ngươi mà đòi làm hoàng đế, e là chưa tỉnh ngủ phải không? Ta của bây giờ đã khác xưa rồi. Chỉ bằng nội cách siêu các ngươi mà cũng dám tranh giành đế vị với ta sao? Bản hệ thống này lên trời xuống đất, rồi nó lấp biển, không gì không làm được. Có ta chống lưng, ngươi cứ yên tâm đi tranh đoạt ngôi báu đi. Yên si, Tô Thần, ngươi chỉ là đứa con của một cung nữ hạ tiện. Chẳng qua dựa vào con mẹ tiện nhân đó may mắn có được chút huyết mạch của phụ hoàng. Dựa vào đâu mà cũng dám đến tranh đoạt đế vị. Ta thấy ngươi muốn chết rồi. Dựa vào đâu ư? Ta tất nhiên là còn thực lực. Ngươi dám? Hệ thống, mau hiện thân đi. Hệ thống đang cập nhật. Xin vui lòng thử lại sau. Thằng nhái này tạo dáng làm cái quái gì thế? Ta đây là bị hệ thống chơi xỏ rồi sao? Tên nhóc nhà ngươi. Các huynh có gì từ từ nói. Thứ phế vật như ngươi, hay là cút sang Sở Quốc làm con tin đi. Hệ thống, ngươi thật là đáng chết tiệt. Ngươi, qua đây, làm báo cát cho ta. Làm con tin mà cũng có phúc lợi này sao? Sướng quá đi mất. Công chúa điện hạ, thần đến đây. Ta vẫn là lần đầu thấy kẻ tích cực luyện công cùng ta như vậy. Đồ vô dụng. Sau này đừng tới nữa. Cứ tưởng đến Sở Quốc làm con tin, còn có mỹ nhân bầu bạn. Nhưng cửu công chúa này của thực không phải người. Tên Tô Thần này ngày nào cũng bị cửu công chúa huyết mạch hồ tộc hút tu sáu, sắp thành cái xác khô đến nơi rồi. Chưa đầy 1 tháng từ nguyên cảnh bát trùng đã tụt xuống nguyên cảnh tam trùng. Bây giờ đến chúng ta còn đánh không lại hắn. Nghe nói tên rác rưởi này ban đầu còn muốn tranh đoạt ngôi vị Long Quốc, không biết lấy dũng khí từ đâu ra nữa. Hệ thống chết tiệt, hại ta thảm thế này. Ta nhất định phải tìm cơ hội báo thù. Hệ thống cập nhật hoàn tất, đang khởi động. Hệ thống cuối cùng cũng cập nhật xong rồi. Làm tốt làm đó, tiểu tử. Chúc mừng ngươi hoàn thành nhiệm vụ tân thủ sinh tồn. Phần thưởng nhiệm vụ 2 điểm kỹ năng. Ngươi nói cái gì? Lão tử tốn công sức như vậy, chỉ được có 2 điểm kỹ năng. Cầu hệ thống, ngươi cút đi cho ta. Lão tử không thèm cái điểm kỹ năng chó má của ngươi. Ngươi chắc chứ? Điểm kỹ năng là toàn năng, không chỉ có thể tùy ý nâng cấp kỹ năng của ngươi, mà còn 1 điểm kỹ năng có thể đổi lấy 1 vạn lượng vàng đó. Một vạn lượng vàng. Vậy 2 điểm kỹ năng chẳng phải đổi được 2 vạn lượng vàng sao? Nếu ta dùng 2 vạn lượng vàng này đổi lấy một đống đại bổ đan, đến lúc đó cái gì mà cửu công chúa chẳng phải bị ta đánh cho quỳ xuống đất cầu xin tha thứ sao? Chúc mừng ký chủ kích hoạt phúc lợi tân thủ, tiêu hao 1 điểm kỹ năng, có thể tham gia hoạt động rút thưởng vòng quay may mắn, tốn 1 điểm kỹ năng. Vậy phần thưởng trong đó phải khủng cỡ nào chứ? Khoan đã, cái tỷ lệ trúng thưởng này hình như... Làm gì thế? Hệ thống thối tha, ngươi muốn lừa lão tử phải không? 1 điểm kỹ năng đổi được 1 vạn lượng vàng đó. Ngươi bắt ta quay cái vòng quay tỷ lệ thấp thế này, lão tử chết cũng không làm. Ngươi chắc là không quay chứ? Nghe đây, ta Tô Thần dù có chết đói hay từ cổng thành xuống cũng sẽ không tiêu hao 1 điểm kỹ năng nào để tham gia cái hoạt động rút thưởng chó má này. Chúc mừng người chơi, kích hoạt cảnh báo liếm thật ngon. Rút thưởng vòng quay may mắn đổi thành bắt buộc thực hiện. Phí tiêu hao điểm kỹ năng tăng từ 1 điểm lên 2 điểm. Cái bia thắng này cuối cùng cũng hoàn thành đúng hạn rồi. Quay nào. Hệ thống thối tha, ta liều mạng với ngươi. Trả điểm kỹ năng lại cho ta. Ta là hệ thống đấy, ngươi dám đánh ta. Hệ thống thì sao? Ta đánh chính là cái loại hệ thống rắc rối thích lừa người như ngươi.
Chúc mừng ký chủ thuận được giải thưởng tân thủ chí tôn với xác suất 1/10 tỷ. 1 triệu điểm kỹ năng. 1 triệu điểm kỹ năng. Đây không phải là đùa chứ? Ngươi trúng thật rồi à? 1 triệu điểm kỹ năng. 1 triệu điểm kỹ năng đó. Ta quả nhiên là khí vận chi tử. Tỷ lệ nhỏ như vậy mà cũng bị ta quay trúng. Sao lại thế này? Sau này ta còn giao nhiệm vụ kiểu gì nữa đây? Có nhiều điểm kỹ năng thế này, nhiệm vụ gì đó cũng chẳng cần quan tâm nữa. Nếu đã vậy, ta hình như nhớ ra có vài việc phải làm. Ngươi muốn làm gì? Ta cảnh cáo ngươi, ta là hệ thống đó. Bị ngươi ức hiếp lâu như vậy, giờ cuối cùng cũng đến lượt tiểu gia rồi. Thưởng thức sự dày vò của ta đi. Ta đường là hệ thống, lại bị một ký chủ bắt nạt. Sảng khoái, cuối cùng cũng được hả hê. Yên tâm đi, ngươi đã theo ta sẽ chịu trách nhiệm đến cùng. Sao ta lại xui xẻo thế này, gặp phải oan gia như ngươi. Được rồi, đừng khóc lóc như đàn bà thế. Cùng nhau chiêm ngưỡng 1 triệu điểm kỹ năng của lão tử đi nào. Hệ thống, hiện bảng thuộc tính cá nhân ra. Thật sự có 1 triệu. Thế nào, có làm mù mắt chó của ngươi không? Tiểu tử thối, ta thấy ngươi nên chú ý đến tuổi thọ của mình thì hơn. Cứ đà này, ngươi sống không quá nửa năm đâu. Cái gì? Tuổi thọ chỉ còn nửa năm? Vậy, ta chẳng phải sẽ chết sớm sao? Cái đó, thật ra, ta có cách khôi phục tuổi thọ cho ngươi. Chỉ cần ngươi trả lại hết điểm kỹ năng cho ta. Cút, đừng mơ tưởng đến điểm kỹ năng của ta. Chẳng lẽ ta thật sự trở thành hệ thống thảm nhất lịch sử sao? Thôi kệ, chuyện tuổi thọ, rồi sẽ có cách. Bây giờ còn có việc quan trọng hơn. Đó chính là thăng cấp. Nào, tất cả kỹ năng đóng hết lên mắc cấp cho ta. Bắt đầu nâng cấp kỹ năng cho ký chủ. Chúc mừng ký chủ đột phá nguyên cảnh nhất trùng. Chúc mừng ký chủ đột phá nguyên cảnh. Chúc mừng ký chủ. Chúc mừng ký chủ. Chúc mừng ký chủ đột phá nguyên cảnh thập trùng. Tất cả kỹ năng đều mắc cấp rồi. Để ta thử xem nào. Đây chính là sức mạnh của nguyên cảnh thập trùng sao? Để xem sau này kẻ nào còn dám nói ta là phế vật. Tô Thần, ngươi tên phế vật này lại dám phá hủy phòng chứa củi. Ngươi muốn tạo phản hả? Ai cho ngươi lá gan đó? Lâm Vũ Đồng, ngươi đến đúng lúc lắm. Ta đã sớm ngứa mắt ngươi rồi. Chẳng qua chỉ là thị vệ thân cận của Sở Dĩ Nhiên mà thôi. Dựa vào đâu mà hống hách như vậy? Trước kia, ngươi mấy lần suýt đánh chết ta. Do là lúc tính sổ với ngươi rồi. Tô Thần, ngươi dám nói chuyện với bản hộ vệ như vậy sao? Chẳng sống rồi phải không? Dù sao ở chỗ Cửu công chúa, ngươi cũng hết giá trị lợi dụng rồi. Ta thanh toán cho ngươi vậy. Thanh toán cho ta, ngươi cũng xứng sao? Con tưởng ta là Tô Thần trước kia à? Ta của bây giờ đã khác xưa nhiều lắm rồi. Ngươi một tên phế vật nguyên cảnh tam trùng mà dám đối đầu với nguyên cảnh cửu trùng ta sao? Chê mình chết chưa đủ nhanh à? Chết đi cho ta, kẻ phải chết là ngươi. Tay của ta. Nguyên cảnh thập trùng. Ngươi, tên phế vật nhà ngươi sao có thể đột nhiên mạnh lên như vậy? Muốn biết không? Ta đây không nói cho ngươi biết. Ngươi cứ mang theo nghi vấn này mà chết không nhắm mắt đi. Không, đừng mà. Lâm Vũ Đồng này cũng thường thôi mà. Từ hôm nay, ta sẽ bước trên con đường nghịch tập. Phát nhiệm vụ cầu hôn Cửu công chúa Sở Yên Nhiên. Thất bại, không trừng phạt. Cầu hôn thành công, nhận được 5 điểm kỹ năng. Ngươi nói cái gì? Bắt ta cầu hôn con hồ ly kia? Điên rồi sao? Hệ thuần khốn kiếp, ngươi đang sỉ nhục ta phải không? Con hồ ly kia hại ta chỉ còn nửa năm tuổi thọ, ngươi còn bắt ta cầu hôn à? Huống hồ lão tử thiếu 5 điểm kỹ năng đó chắc. Bình tĩnh, đây là yêu cầu kê bìa bắt buộc của ta. Ta cũng không kiểm soát được. Nhưng mà ta vẫn đề nghị ngươi nhận nhiệm vụ này. Là sao? Ngươi nghĩ xem, trước kia ngươi bị con hồ ly kia hại thảm như vậy. Mau đến luyện công cùng ta tiếp đi. Giờ ngươi đã nghịch tập rồi, yêu có thể thu phục được à? Khiến A cam tâm tình nguyện hầu hạ ngươi. Cái cảm giác thành tựu đó, ngươi không muốn thử sao? Ngươi nói, hình như cũng có lý nhỉ.
Phải không? Bản hệ thống sao có thể lừa ngươi được chứ? Lão tử trước kia đã tốn bao nhiêu tuổi thọ trên người à? Giờ phải đòi lại hết. Nếu đã vậy, ngươi mau chấp nhận nhiệm vụ đi. Được, ta nhận. Cho dù ngươi có 1 triệu điểm kỹ năng thì sao chứ? Chẳng phải vẫn ngoan ngoãn chịu sự sắp đặt của bản hệ thống sao? Muốn đấu với bản hệ thống, ngươi còn non lắm. Ta nhận cái đầu người ấy mà nhận. Nhái con muốn lừa ta à? Mấy cái trò mèo của ngươi đã bị ta nhìn thấu từ lâu rồi. Ta cũng là vì tốt cho ngươi thôi mà. Chẳng lẽ ngươi không muốn thu phục Sở Yên Nhiên sao? Ta tất nhiên muốn thu phục Sở Yên Nhiên, nhưng mà khi nào thu phục là do ta quyết định. Lão tử giờ có 1 triệu điểm kỹ năng, cần quái gì phải nhận nhiệm vụ trổ má của ngươi. Ngươi nhớ kỹ cho ta, đừng hòng thao túng lão tử nữa. Lại thất bại rồi. Tên nhóc này sao bây giờ lại trở nên thông minh thế nhỉ? Đến hệ thống còn bị ta đạp dưới chân. Con gì có thể cản được ta nữa? Từ hôm nay, lão tử thần cản giết thần, Phật cản giết Phật. Tô Thần, ngươi to gan thật. Không xong rồi, lại là cao thủ cấm vệ quân cảnh giới huyền giai. Đánh không lại rồi. Tô Thần, ngươi dám giết Lâm Vũ Đồng. Ngươi ăn gan hùm mật gấu rồi sao? Cái đó, nếu ta nói hắn tự sát, các người có tin không? Tên nhóc nhà ngươi coi bọn ta là đồ ngốc sao? Ra tay, bắt hắn lại cho ta. Rõ. Thanh ba bộ pháp khởi động. Nhanh quá. Cái tên phế vật này sao lại dùng thân pháp lợi hại như vậy? Phải báo cho Cửu công chúa. Trên người hắn nhất định có bí mật. Đuổi theo cho ta. Muốn bắt ta à? Lão tử có thanh ba bộ pháp tầng 10, bỏ xa các ngươi không thấy khói. Ngươi không phải vừa nói từ nay về sau thần cản giết thần, Phật cản giết Phật sao? Ngươi biết cái quái gì? Lão tử đây gọi là rút lui chiến lược. Dược hương nồng đậm quá. Đây là phủ của luyện dược sư sao? Đi, chúng ta vào xem thử. Ở đây lại có nhiều dược liệu thế này. Tuy tuổi thọ của ta chỉ còn nửa năm, nhưng nếu ta học được luyện dược, nhất định có thể bù đắp lại tuổi thọ đã mất. Hệ thống, luyện dược thuật tính là kỹ năng đời sống nhỉ? Làm sao ta mới có được kỹ năng này? Bây giờ biết cầu xin ta rồi hả? Nói cho ngươi cũng không phải không được. Nhưng mà thanh sáo trước đây của ngươi đã gây tổn thương nghiêm trọng cho tâm hồn ta. Ta cần 1 triệu điểm kỹ năng bồi thường tinh thần. Chết đi. Lại muốn lừa điểm kỹ năng của lão tử phải không? Tô Thần, không có sự giúp đỡ của bản hệ thống, ngươi đừng hòng học được luyện dược thuật. Trong đại điện này chắc chắn có luyện dược sư. Ta đi tìm vài vị luyện dược sư thỉnh giáo là được rồi. Kỳ lạ, luyện dược sư ở đây đâu hết rồi? Tìm nửa ngày rồi mà không thấy bóng ma nào hết. Tiểu Hữu, ngươi nói ai là quỷ hả? Có quỷ à? Đừng có làm ầm lên. Lão phu không phải quỷ gì hết, là người sống sờ sờ đây. Hóa ra là người à? Hết hồn. Nhưng cái bộ dạng này của ông cũng có khác gì quỷ đâu. Tiểu Hữu, người gan cũng không nhỏ nhỉ, dám nói chuyện với lão phu như vậy. Ngươi có biết lão phu là ai không? Lão phu chính là luyện dược sư đệ nhất Sở Quốc, Hoàng Trạng. Hoàng Trạng? Lão phu đoán được ngươi sẽ có phản ứng này mà. Chắc hẳn ngươi cũng nghe không ít chuyện về lão phu rồi nhỉ? Không, ta hoàn toàn chưa nghe qua. Trời đất ơi, tiểu tử thối, ngươi đang đùa dẫn lão phu phải không? Ta thật sự không quen biết ông mà. Với lại, nếu ông thật sự là luyện dược sư đệ nhất Sở Quốc, sao lại bị nhốt ở đây? Cả Sở Quốc này, ai nhốt được lão phu? Là lão phu năm đó luyện dược thất bại, hầm lẫn luyện tục mệnh đan thành đoạt mệnh đan, khiến tiên đế đột tử băng hà. Vì ấy nấy, em tự nhốt mình lại thôi. Thì ra là vậy. Có điều, ông rõ ràng đang trốn tránh hiện thực. Như vậy là không đúng. Một bậc vĩ nhân từng nói, mạnh sĩ chân chính dám đối mặt với cuộc đời ảm đạm, dám nhìn thẳng vào máu tươi đầm đìa. Không ngờ lão phu lại bị một tiểu bối như người dạy dỗ. Tiểu tử, ngươi không phải muốn học luyện dược thuật sao? Bái ta làm sư phụ đi. Bái ông làm sư phụ. Lão tử là người có cả triệu điểm kỹ năng đó. Chỉ cần học được luyện dược thuật cơ bản nhất, trực tiếp dùng điểm kỹ năng đập vào là được rồi. Hoàn toàn không cần thiết bái sư học nghệ làm gì.
Lão Phu sắp đất gần trời rồi. Chỉ cần ngươi chịu làm đệ tử ta, trong những năm tháng còn lại, ta sẽ đem toàn bộ sở học luyện dược cả đời truyền thụ cho ngươi. Ta sẽ khiến ngươi trở thành luyện dược sư đệ nhất sở quốc. Cái đó, xin lỗi tiền bối. Ông có thể cho ta mượn một cuốn sách luyện dược nhập môn xem thử không? Ta cảm nhận một chút, rồi quyết định có nên bái ông làm sư phụ hay không. Xin lỗi lão đầu, ta không có thời gian rảnh để học từ đầu đâu. Ta chỉ muốn nhanh chóng mượn cái cuốn sách thôi. Tiểu tử nhà ngươi, đừng nói là ngươi nghĩ tự học là có thể thành thạo luyện dược thuật đấy nhé. Chuyện đó chưa chắc đâu. Biết đâu ta lại là loại thiên tài tuyệt thế trăm năm khó gặp thì sao? Thiên tài? Lão Phu cả đời này thiên tài kiểu gì mà chưa từng thấy qua. Chỉ bằng ngươi. Luyện dược chi đạo cao thâm khó lường, không có sư phụ dẫn dắt, căn bản không thể nhập môn. Cầm lấy đi, thiếu niên. Hy vọng ngươi có thể khiến lão Phu phải nhìn bằng con mắt khác. Ông đây là đưa ra cái gì thế này? Ngà ní, tổng tài bá đạo yêu ta mất rồi. Xin lỗi nhé, lấy nhầm rồi. Là cuốn này mới đúng, đa tạ tiền bối. Lão đầu, để ông xem uy lực của triệu điểm kỹ năng của ta đây. Chúc mừng ký chủ học được kỹ năng đời sống, luyện dược thuật, trở thành luyện dược sư gà mờ. Mới xem có vài trang, đã nhập môn rồi, cũng dễ dàng quá đi. Ngươi không phải nói không có ngươi thì ta đừng hòng học được luyện dược thuật sao? Giờ còn cứng miệng không? Tiểu tử ngươi vận khí tốt quá rồi đấy. Vừa buồn ngủ đã có người đưa gối. Đừng nói chuyện với ta nữa, ta muốn yên tĩnh. Ngươi đi mà tìm béo ú đi. Yên tĩnh là của ta. Không phí lời với người nữa, lão tử bắt đầu thăng cấp đây. Kỹ năng luyện dược thuật, tăng mắc cấp hết cho ta. Chúc mừng ký chủ thăng cấp luyện dược sư sơ cấp. Chúc mừng ký chủ thăng cấp luyện dược sư cao cấp. Lật một trang đã không động đậy rồi. Tiểu tử thối, không hiểu chứ gì. Giờ thì biết luyện dược thuật cao thâm rồi chứ. Chúc mừng ký chủ thăng cấp luyện dược sư tông sư cấp. Cảnh giới ký chủ hiện tại không đủ, không thể tiếp tục tăng cấp kỹ năng luyện dược. Tông sư cấp, ta thành công rồi. Tiểu tử, thế nào? Bây giờ đã biết luyện dược chi đạo gian nan thế nào chưa? Ngươi mau mau. Tiền bối, ta học xong rồi. Không hiểu là chuyện bình thường. Cuốn sách này tuy là nhập môn luyện dược, nhưng nội dung khó hiểu. Lão Phu năm đó phải xem 5 năm mới hiểu được chút da lông. Ngươi, khoan đã. Ngươi nói cái gì? Ngươi đã học xong rồi. Tiểu tử, ngươi đừng có nói bậy bạ. Có gì mà nói bậy chứ? Cuốn sách này đơn giản thế, chẳng có chút thử thách nào cả. Tiểu tử thối, ngươi không muốn bái lão Phu làm sư thì nói thẳng. Lật một trang đã nói học xong rồi. Đây là đại bất kính với luyện dược thuật. Ta thật sự học xong rồi mà. Tiền bối, nếu ông không tin thì chúng ta thi đấu một phen đi. Thi với ta? Ngươi đùa kiểu quốc tế gì vậy? Tiểu tử, ngươi không những coi thường luyện dược thuật mà còn dám trêu đùa lão Phu. Ngươi chẳng sống rồi phải không? Tiền bối nguôi giận, vạn bối nói thật lòng, không có ý mạo phạm. Ngươi hay tiền bối tuổi thọ không còn nhiều. Nếu không tin, chúng ta thi luyện tục mệnh đan thì thế nào? Tục mệnh đan? Chết tiệt. Yên nhiên con hồ ly này sao lại tìm tới cửa nhanh vậy? Cửu công chúa, thuộc hạ lập tức bắt Tô Thần cho người. Tô Thần, tên phế vật nhà ngươi, chịu chết đi. Cút đi. Cho lão Phu. Đây là... Cái gì? Lão đầu này lại mạnh như vậy? Quái lạ, chỉ là một luyện dược sư thôi mà, sao lại có thực lực mạnh đến thế? Lão già chết bầm này là ai? Dám giết người của bản cung? Muốn chết? Người đâu? Bắt luôn lão già chết bầm này lại cho bản cung. Điện hạ, tuyệt đối không được. Vị này là Hoàng Trạng đại sư, là luyện dược sư đệ nhất sở quốc chúng ta, đồng thời cũng là một vị cường giả thiên cảnh. Cái gì? Thiên cảnh? Lão đầu này lại là thiên cảnh? Không biết giờ đồng ý bái sư còn kịp không nữa. Hoàng Trạng tiền bối, ta là Cửu công chúa Sở Yên Nhiên. Tên nô tài bên trong là tiện nô của ta. Hắn giết hậu vệ của ta rồi trốn đến đây. Ta muốn bắt về xử trí. Mong tiền bối đừng. Cút sang một bên. Ta không cần biết ngươi là ai. Bước thêm một bước nữa là chết. Ngươi, lão già này không thể chọc vào. Xem ra chỉ có thể chọc giận Tô Thần, để hắn tự mình ra ngoài. Tô Thần,
Gì thế? Nếu ngươi không muốn chết quá thảm thì mau ngoan ngoãn bước ra đây. Biết đâu bản cung còn có thể giữ lại cho ngươi một cái toàn thây. Bây giờ có cường giả thiên cảnh chống lưng cho lão tử, ngươi con hồ ly còn dám uy hiếp lão tử à? Lão tử một ngày không ở cạnh, ngươi đã không chịu nổi rồi sao? Nay ta không muốn nghe ngươi lải nhải ở đây, mau cút về tự chơi một mình đi. Tô Thần, ngươi dám sỉ nhục bản cung sẽ băm ngươi thành trăm mảnh. Ngươi tới đây đi. Chỉ cần ngươi dám tới, lão tử đứng yên đây cho ngươi đánh. Nếu nhiễu mày một cái, ta không phải là bố ngươi. Ngươi, tức chết bản cung rồi. Ta muốn giết ngươi. Ồ nào, con muốn dùng khích tướng với ta. Bị ta phản đòn rồi chứ gì. Mấy trò mèo của ngươi đã bị ta nhìn thấu từ lâu rồi. Cửu công chúa, ngươi dám đánh bản cung. Đi mời phụ hoàng tới đây. Bản cung muốn giết lão già chết bầm này. Còn cả tên phế vật Tô Thần kia, tất cả đều phải chết. Lão già này sao không một chuyện đánh chết ta nhỉ? Phải thêm dầu vào lửa mới được. Cơ hội mượn dao giết người tốt thế này không thể bỏ lỡ được. Sở Yên Nhiên, con hồ ly nhà ngươi không phải muốn giết lão tử sao? Mau tới đây đi, ta thật lòng cầu chết đó. Tiểu tử, ngươi ngông cuồng lắm. Ngươi dùng tục mệnh đan để khiêu khích lão phu. Lát nữa nếu thi không bằng ta, không cần người khác ra tay, ta sẽ tự tay giết ngươi. Tiền bối, thật ra thi hay không thi, ta cũng không quan trọng. Ta chỉ đơn thuần muốn chiêm ngưỡng phong thái luyện đan của tiền bối thôi. Bớt lời thừa, lão phu bắt đầu đây. Lão già này cố chấp thật. Thôi được, hôm nay ta sẽ dạy ông cách làm người. Lão đầu, thảo nào ông luyện không thành tục mệnh đan. Bước đầu tiên ông đã làm sai rồi. Tiểu tử thối, ngươi hết lần này đến lần khác khiêu khích lão phu. Tưởng lão phu không dám giết ngươi thật sao? Tiền bối, lò đan này hẳn là luyện từ Hỗn Nguyên Sa phải không? Ngươi lại có thể nhìn ra ngay lập tức. Hỗn Nguyên Sa xuất xứ từ cực Bắc băng hàn chi địa, trong đó hẳn là còn lẫn một phần hàn như thiết. Hàn như thiết vốn mang hàn độc. Tiền bối biết chứ? Lão phu tất nhiên biết. Nhưng hàn độc này rất nhỏ, không gây hại cho cơ thể người. Người khỏe mạnh uống vào tự nhiên không sao. Nhưng người cần dùng tục mệnh đan để kéo dài mạng sống. Thể chất chắc chắn đã suy yếu đến cực hạn. Chút hàn độc này cũng đủ để lấy mạng họ rồi. Cái gì? Sao lại như vậy? Chẳng lẽ là ta đã hại chết Sở huynh 78 năm? Ta đã tự giam cầm mình 78 năm, lại không hiểu được đạo lý đơn giản như vậy. Ta còn mặt mũi nào sống trên đời này nữa? Hay là đập đầu chết trên lò đan này cho xong? Tiền bối khoan đã. Ông không muốn xem thử tục mệnh đan chân chính trông như thế nào sao? Tục mệnh đan chân chính, nhìn cho kỹ đây. Dược liệu đến. Tay không luyện dược. Tên nhóc này vậy mà lại là một luyện dược tông sư. Phụ hoàng, người cuối cùng cũng đến rồi. Chuyện gì thế? Làm ầm ĩ lên vậy? Luyện dược sư Hoàng Trạm kia lại vì một tên tiện nô Tô Thần mà ra tay với con. Phụ hoàng, người nhất định phải làm chủ cho nhi thần. Tô Thần là tên con tin phế vật đó. Hoàng Trạm đại sư này tính tình thật cổ quái. Rõ ràng không quen biết gì Tô Thần đó, lại vì hắn mà ra mặt. Yên tâm đi con gái, chấm lập tức đi tìm Hoàng Trạm, đòi Tô Thần về cho con. Chỉ là một tiện nô nhỏ nhoi mà thôi. Dù là Hoàng Trạm đại sư, chắc chắn cũng phải nể mặt phụ hoàng một chút. Tô Thần, lần này người chết chắc rồi. Xong rồi. Tục mệnh đan luyện thành đơn giản vậy sao? Tông sư đại nhân, có thể cho lão phu xem tục mệnh đan này được không? Tiền bối, đừng vội, đợi ta ăn đủ rồi tặng ông mấy viên. Vâng, tông sư đại nhân. Thứ hắn đang ăn chính là tục mệnh đan vô cùng quý giá. Hơn nữa Hoàng Trạm đại sư lại gọi tên nhóc này là tông sư đại nhân. Uống tục mệnh đan tăng 10 năm tuổi thọ, cũng không tệ nha. Một viên đã thêm được 10 năm thọ nguyên. Phát hiện thể chất ký chủ suy yếu, thận nguyên tán loạn, dẫn đến phần lớn dược lực tiêu tán. Hiệu quả tục mệnh đan tự động giảm còn 10%. Hệ thống, ngươi làm gì vậy? 10 năm thành 1 năm. Ngươi đang lừa lão tử phải không? Bản hệ thống công bằng công chính, chưa từng lừa người. Ngươi thấy hiệu quả tăng ít thì có thể nạp tiền mà. Chỉ cần nạp 99 vạn điểm kỹ năng là có thể trải nghiệm 100% hiệu quả đan dược. Cút sang một bên. 1 năm tuổi thọ thì 1 năm tuổi thọ, lão tử ăn thêm vài viên là được chứ gì.
Lão tử coi tục mệnh đan như kẹo đậu mà ăn. Không tin là không khôi phục được tuổi thọ. Tông sư đại nhân, ngài đừng ăn hết sạch nhé. Nhớ trở lại cho lão phu một viên nha. Không sai được, tên nhóc này tuyệt đối là luyện dược sư lợi hại hơn cả Hoàng Trạm đại sư. Người này tuyệt đối không thể đắc tội, nhất định phải khiến hắn phục vụ cho mình. Người đâu? Đến ngựa dược phòng, mang tất cả cống dược tới đây. Rõ. Phụ hoàng, tên tiện nô Tô Thần đâu? Sao không thấy người mang hắn ra? Sao có thể vô lễ với Tô đại sư như vậy? Phụ hoàng, người. Tô đại sư. Tên tiện nô đó lại được phụ hoàng gọi là Tô đại sư. Chuyện gì thế này? Người đâu? Đưa Cửu công chúa về dưỡng nhan điện, đóng cửa tự kiểm điểm. Không có khẩu dụ của trẫm, bất kỳ ai cũng không được bước vào dưỡng nhan điện nửa bước. Rõ. Phụ hoàng, tại sao người lại giúp tên tiện nô đó? Người nhất định đã bị lừa rồi. Cửu công chúa, xin đắc tội, buông ta ra. Phụ hoàng. Uống tục mệnh đan, tăng 10 năm tuổi thọ. Phát hiện thể chất ký chủ suy yếu, thận nguyên tán loạn, dẫn đến phần lớn dược lực tiêu tán. Hiệu quả tục mệnh đan tự động giảm còn 8%, giảm còn 6%, giảm còn. Hiệu quả tục mệnh đan giảm còn 0. Ký chủ đã uống cùng một loại đan dược 10 lần, phát sinh tình kháng thuốc. Đan dược không còn tác dụng tăng cường nữa. Hệ thống, ngươi lại giở trò. Hiệu quả tục mệnh đan viên sau kém viên trước ta không nói, bây giờ lại hoàn toàn không có hiệu quả. Ngươi đang chờ lão tử đấy à? Đã sớm bảo ngươi nạp tiền ngươi không nghe. Giờ hối hạn rồi chứ gì. Nhưng giờ nạp tiền vẫn còn kịp đó. Chỉ cần 99 vạn điểm kỹ năng là có thể. Ta nạp cái đầu người ấy mà nạp. Ngươi có thể đừng đánh ta suốt được không? Dù sao ta cũng là hệ thống, cho chút thể diện đi chứ. Thôi kệ, dù sao cũng đã thêm được 10 năm tuổi thọ. Để sau nghĩ cách khác kéo dài mạng vậy. Mau mang cống dược vào đây. Hoàng đế Sở Quốc, Tô đại sư, đây đều là những cống dược tinh phẩm các nước tiến cống. Xin Tô đại sư vui lòng nhận cho. Sở Thiên Minh này thật biết gió chiều nào theo chiều ấy. Trước kia chẳng thèm để ý đến lão tử, giờ thấy lão tử thành luyện dược sư là lập tức đến nhịn bợ. Nhưng mà đồ biếu không nhận thì phí. Nếu bệ hạ đã thịnh tình như vậy, ta cũng không tiện từ chối ý tốt của người. Số dược liệu này ta tạm thời nhận vậy, nhưng vô công bất thụ lộc. Viên tục mệnh đan ta luyện chế này xin tặng lại bệ hạ. Đa tạ Tô đại sư, đa tạ Tô đại sư. Đây là đan dược vô giá có thể tăng 10 năm tuổi thọ đó. Cứ thế tùy tay tặng cho mình. Tiền bối, cũng tặng ông một viên nghiên cứu nhé. Hay quá, đa tạ Tô đại sư. Dù sao tục mệnh đan này với ta cũng vô hiệu rồi, giữ trong tay cũng lãng phí, tiện tay kiếm chút nhân tình vậy. Sai lầm lớn nhất đời ta chính là tục mệnh đan. Hôm nay cuối cùng cũng được thấy tục mệnh đan chân chính rồi. Vậy thôi nhé, không còn chuyện gì khác thì ta về trước đây. Tô đại sư xin dừng bước. Xin ngài nhất định thu lão phu làm đồ đệ. Cái gì? Xin ngài hãy đồng ý đi. Sư phụ tại thượng, xin nhận của đệ tử một lại. Tiền bối, ông làm gì vậy? Trước đó là đệ tử có mắt không tròng, đã mạo phạm sư phụ. Nhưng sư phụ không những không tính toán, ngược lại còn ban tục mệnh đan, giúp đệ tử kéo dài tuổi thọ. Sư tôn tài năng mà không kiêu ngạo, có tấm lòng độ lượng bao dung, phẩm hạnh cao thượng. Đệ tử tâm phục khẩu phục. Tiền bối, có gì cần chúng ta có thể ngồi xuống từ từ bàn bạc. Ông đứng dậy trước đã. Xin sư phụ nhất định thu nhận đệ tử, nếu không đệ tử quý mãi không đứng dậy. Thấy ông thành tâm như vậy, trước tiên nhận ông làm ký danh đệ tử vậy. Nếu biểu hiện tốt, truyền thụ cho ông chút luyện dược chi thuật cũng không sao. Có cao thủ thiên cảnh làm bảo kê miễn phí, tội gì không nhận. Đa tạ sư tôn, đệ tử nhất định kính tuân sư tôn dạy bảo. Lão già Hoàng Trạm này nịnh bợ giỏi thật. Thế mà đã ôm được đùi Tô đại sư rồi. Không được, mình cũng không thể tụt hậu. Tô đại sư, nước Sở của trẫm hiện vẫn còn chống vị trí quốc sư. Nhìn khác cả Sở Quốc, chỉ có Tô đại sư ngài mới có tư cách đảm nhận trọng trách này. Quốc sư, Tô đại sư, ngài hãy đồng ý với trẫm đi, nếu không trẫm sẽ không đứng dậy. Cái này, thôi được, thấy ngài thành tâm như vậy, ta miễn cưỡng đảm nhận vậy. Nhưng ta có một điều kiện. Ta hy vọng có thể đọc qua tất cả công pháp bí tịch của Sở Quốc các người. Không vấn đề. Đại sư chờ chút, trẫm lập tức cho người mang tất cả công pháp chân quý trong hoàng cung.
đến tận nơi ở của đại sư. Vậy thì đa tạ bệ hạ. Đâu có, quốc sư khách khí rồi. Muốn lợi dụng ta để lớn mạnh Sở Quốc các ngươi à? Để xem ta và trụ lông cừu Sở Quốc các ngươi thế nào. Tô đại sư này khẩu vị cũng không nhỏ. Cho ngươi xem mấy công pháp này thì có sao? Ta không tin, ngươi học được hết. Sở Thiên Minh này để lôi kéo ta, đúng là chịu chi thật. Ngay cả bảo vật trấn quốc, công pháp thiên giai, đại hậu huyền diệu pháp cũng mang tới. Hắn chắc nghĩ đưa cho ta thì ta cũng không học được chứ gì. Quá ngây thơ, mấy cuốn công pháp đối với ta mà nói chẳng phải là quá dễ sao? Chúc mừng ký chủ học được công pháp thiên giai, đại hỗn nguyên diệu pháp. Trực tiếp tăng công pháp này lên mắc cấp cho ta. Tiêu hao 3.000 điểm kỹ năng, đại hỗn nguyên diệu pháp tăng lên tầng 100. Thăng cấp thành công thành hỗn nguyên vạn tượng quyết. Còn nhiều bí tịch thế này. Học thôi. Lăng vương quyền pháp tăng lên tầng 10. Kiểu nguyệt lưu tinh đao. Tổng tài bá đạo yêu ta mất rồi. Thuần thú quyết, đây là kỹ năng đời sống nha. Phải mắc cấp thôi. Chúc mừng ký chủ học được chăm sóc heo nái sau sinh. Thăng cấp thành thuần thú sư tông sư cấp. Tiếp theo là bí tịch đâu? Một cuốn cũng không còn. Một hơi học hết sạch. Sướng. Đắm chìm trong biển kiến thức, thời gian trôi nhanh thật. Đột nhiên không có sách đọc, ta lại thấy hơi nhàm chán rồi. Ta nghĩ mình có thể tiện đường đi. Chết đi Tô Thần. Sở Yên Nhiên. Ngươi tên tiện nô, dám hết lần này đến lần khác sỉ nhục bản cung. Chết đi cho bản cung. Ngươi còn tưởng ta dễ bắt nạt như trước kia sao? Cái gì? Tên tiện nô này sao đột nhiên lại trở nên lợi hại như vậy? Ta còn chưa tìm ngươi tính sổ, ngươi lại tự mình tìm đến cửa. Ngươi muốn làm gì? Tô Thần, bản cung cảnh cáo ngươi, nếu ngươi dám động vào ta một chút, Phụ hoàng ta tuyệt đối không tha cho ngươi đâu. Yên tâm, ta sẽ không làm hại ngươi, bởi vì ta sẽ thu phục ngươi ngay tại đây. Ngươi mơ đẹp. Ta Sở Yên Nhiên dù có chết cũng không khuất phục trước loại người như ngươi. Vậy sao? Để xem ngươi còn cứng miệng được bao lâu. Thuần thú quyết, thuần hóa cho ta. Cảm giác gì thế này? Kỳ lạ quá. Thần thú thuật của Nhiên có tác dụng, chỉ không ngờ con hồ ly này lại là cửu vĩ nhất tộc mạnh nhất trong hồ yêu. Huyết thống cũng không tồi, chỉ tiếc là độ trung thành hơi kém. Về chuyện độ trung thành thấp này, ta lại có cách giải quyết đó. Tên này, ngươi có phải lại định nói chỉ cần ta giao ra 99 vạn điểm kỹ năng là có thể giúp ta tăng độ trung thành không? Ngươi sao lại còn đoán trước được thế hả? Ngươi vừa nhắc mong là ta biết ngươi định ý cái gì rồi. Cút xa bao nhiêu thì cút cho lão tử. Tô Thần, ngươi rốt cuộc đã làm gì bản cung? Ta lại có thể vô thức muốn phục tùng ngươi. Ta đã dùng thuần thú thuật thu phục ngươi rồi. Ngươi giờ là linh thú của ta. Sở Yên Nhiên. Không, nên gọi ngươi là cửu vĩ yêu hồ mới đúng. Không thể nào. Huyết mạch của ta vượt xa yêu thú bình thường. Cho dù cảnh giới ta thấp, ngươi cũng ít nhất cờ thuần thú thuật tông sư cấp mới có khả năng thu phục ta. Ta có thể trong một đêm trở thành luyện dược sư tông sư cấp, tự nhiên cũng có thể trong một đêm trở thành thuần thú sư tông sư cấp. Không tin thì ngươi tự cảm nhận thử xem. Dấu ấn tinh thần ta để lại trong cơ thể ngươi đi. Ta lại thật sự bị ngươi thuần phục rồi. Nếu bí mật của ta đã bại lộ, loài người sẽ không tha cho ta đâu. Ngươi giết ta bây giờ đi. Tuy trước kia người đã hút không ít nguyên dương của ta, nhưng dù sao cũng là linh thú đầu tiên của ta Tô Thần. Ta nào giết ngươi chứ. Còn về bí mật của ngươi, ta sẽ thay ngươi giữ kín. Ngươi không những không giết ta, mà còn nguyện ý giúp ta giữ bí mật. Cửu vĩ yêu hồ tăng 5 điểm độ trung thành với ký chủ. Thế cũng được à? Một câu nói như vậy là có thể tăng độ trung thành sao? Vậy nếu ta... Sở Yên Nhiên, ta sẽ không vì ngươi là dị tộc mà nhìn ngươi bằng con mắt khác đâu. Độ trung thành hiện tại là 50. Nàng rõ ràng không biết đánh đàn, sao vẫn có thể lay động trái tim ta? Ta đã chắc chắn 10 phần, chỉ còn thiếu nụ hôn của nàng. Muốn tặng nàng thật nhiều son phấn, để mỗi ngày nàng trả lại ta một chút. Cửu vĩ hồ độ trung thành hiện tại là 75.
Ta quả nhiên là thiên tài mà. Không thể nào. Thế này cũng được sao? Cái đó, thật ra, ta vẫn luôn muốn nói lời cảm ơn với ngươi. May mà có ngươi. Thương thế của ta, trong thời gian này mới hồi phục nhiều như vậy. Khách sáo làm gì? Chuyện nhỏ này, không đáng nhắc tới. Đâu phải chuyện nhỏ chứ. Ta đã hấp thụ nhiều nguyên dương của ngươi như vậy. Em trả lại cho ngươi một ít. Trả lại cho ta. Thứ này còn trả lại được sao? Đương nhiên có thể. Ngươi cũng quá coi thường hồ tộc chúng ta rồi. Được. Vậy chúng ta mau bắt đầu thôi. Đừng đánh nữa. Được rồi.